Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trong lúc Lâm Hạo Thần và Thải Nhi đang tình đồng ý mặn trên chiếc giường được coi là ngôi nhà nhỏ của bọn họ thì Lam Nghiêm Vũ bất ngờ xuất hiện. Một đạo linh quang được bà phóng thích ra ngay lập tức xé tan tấm màn che lộ ra thần sắc thất kinh của hai người. Lam Nghiêm Vũ cố nén tức giận, quay qua phía Lâm Hạo Thần lên tiếng: "Tổng bộ khu ma có nhiệm vụ khẩn cấp vô cùng quan trọng, mời cậu mau chóng đến doanh trại nhận nhiệm vụ." Thải Nhi không quan tâm đến sự tồn tại của bà, ánh mắt dịu dàng nhìn Lâm Hạo Thần nói: "Ta đi với ngươi." Thái độ này khiến Lam Nghiêm Vũ vô cùng khó chịu, bà lạnh lùng quát: "Nhiệm vụ này chỉ yêu cầu một mình Lâm Hạo Thần, quân lệnh như sơn, mời cậu mau chóng chấp hành." Lâm Hạo Thần quay ra trấn an Thải Nhi, hắn nhận ra cơ thể nàng đang run lên, đối với nữ nhân trước mắt rõ ràng là có hiềm khích. Nói xong, Hạo Thần hướng về phía cửa rồi đi, sau lưng hắn, không khí lúc này bỗng chốc lạnh như băng, không phải do thời tiết mà là do sát khí tỏa ra trên thân thể hai người phụ nữ kia. Lâm Hạo Thần đã ra khỏi phòng, Thải Nhi cũng không muốn tiếp tục giao tiếp cùng nữ nhân trước mắt, nàng gằn giọng nói: "Nếu đã xong việc, mời bà đi cho, tôi cần phải nghỉ ngơi." Lam Nghiêm Vũ cau mày, lúc này bà đã thật sự không kiềm chế được cơn giận, nhìn thấy con gái mình và một nam nhân khác cùng ở trên một chiếc giường, hơn nữa cả hai còn nhỏ tuổi như vậy, người mẹ nào có thể bình tĩnh được cơ chứ? Những tưởng sau một thời gian dài xa cách, hai mẫu tử bọn họ sẽ nhìn nhau trìu mến, không ngừng hỏi han nhau thì trái lại, cả hai lúc này đang nhìn nhau với ánh mắt hình viên đạn. Lam Nghiêm Vũ nhìn ánh mắt lạnh như băng của con gái, chợt ngây ngẩn, bà trầm giọng nói: "Thải Nhi, dù sao ta cũng là mẹ của con." Thải Nhi cười lạnh, nàng tự giễu: "Mẹ ư? Khi tôi bị ném trong huyệt độc âm lãnh 7 ngày 7 đêm thì bà đang ở đâu? Năm tôi 3 tuổi đã không có cha mẹ, hiện tại tôi chỉ có một người thân, chính là anh ấy." Vẻ giận dữ trên mặt Lam Nghiêm Vũ khoảnh khắc biến mất, còn lại là sự nhợt nhạt khó hình dung, giọng nói mang theo sự mất mát truyền khắp căn phòng. "Thải Nhi, chẳng lẽ mẹ trong lòng con không bằng một người ngoài ư?" Thải Nhi lạnh giọng đáp: "Người ngoài ư? Khi tôi gặp nguy hiểm, chính anh ấy, một người xa lạ đã chắn trước mặt, dùng thân thể vì tôi chặn lại nguy hiểm. Anh ấy nói sẽ bảo vệ tôi cả đời, mà lúc đó các người đâu? Các người đã vì tôi làm được điều gì? Tôi biết rồi, bà đi đi, sau này đừng xuất hiện trước mặt tôi." Lam Nghiêm Vũ nghe bờ môi nhổ ra lời tuyệt tình, mặt vàng như giấy, lảo đảo lùi ra sau 2 bước, đôi mắt đẹp long đầy nước mắt. Nhìn Thải Nhi băng lãnh mà cuột cường, bà mạnh xoay người xông ra ngoài. Lúc này thì Long Hạo Thần cũng đã tới trước mặt Thành Linh Tâm, vì không còn nhiều thời gian nên ông đưa cho Hạo Thần một cái áo choàng màu đen giống mình, rồi cả hai mau chóng rời khỏi doanh trại. Trên đường đi, Thành Linh Tâm nói cho Hạo Thần biết về tình hình hiện tại, đội quân ám dạ chi thứ được phái đến căn cứ ma tộc hiện đang gặp nguy hiểm. Bởi vậy, nhiệm vụ khẩn cấp này chỉ có 2 người mà thôi. Lát nữa khi ông cứu những thích khách kia khỏi tay đám ma tộc, trong vòng 2 phút, Long Hạo Thần bắt buộc phải tìm được lối ra, bằng không nhiệm vụ sẽ thất bại. Tuy Long Hạo Thần không biết vì sao Thành Linh Tâm đột nhiên gọi mình tới, ông là chỉ huy quân sự tối cao khu ma quang, muốn tìm một kỵ sĩ càng mạnh chỉ sợ không chút khó khăn. Thế mà lại chọn chính mình, một đại địa kỵ sĩ cấp 5 nhỏ nhoi, rốt cuộc y muốn gì? Thế nhưng quân lệnh như sơn, y đã ra lệnh thì sao Long Hạo Thần có thể từ chối? Nhìn thấy vẻ phức tạp trên mặt Long Hạo Thần, Thành Linh Tâm hỏi: "Cậu sợ ư?" Thanh âm lãnh đạm của Thành Linh Tâm vang lên bên tai Long Hạo Thần. Long Hạo Thần lắc đầu: "Báo cáo tổng trưởng, tôi không sợ." Nghe được một lời này, Thành Linh Tâm vô cùng hài lòng. Chẳng mấy chốc cả hai đã có mặt ở căn cứ ma tộc, nhìn những chiến sĩ của thiết khách thánh địa bị giam giữ, ông vô cùng đau lòng. Lại gần những chiến sĩ kia, Thành Linh Tâm phát hiện tất cả bọn họ đã ngưng thở, ông làm ra một thủ pháp giống như giúp linh hồn bọn họ siêu thoát. Sự hy sinh lần này của bọn họ sẽ mãi mãi được thiết khách thánh địa ghi nhớ, nhất định một ngày nào đó, ông sẽ cùng những chiến sĩ khác trả thù cho bọn họ. Đúng lúc này thì đội quân ma tộc đã phát hiện ra sự tồn tại của hai người, bởi vậy liền lập tức tấn công hai người bọn họ. Chớp mắt Long Hạo Thần lúc này là một song đao ma lĩnh chủ, Thành Linh Tâm mặc dù đối phó với địch nhân nhưng Long Hạo Thần làm từng hành động đều đập vào mắt y. Trong lòng y thầm ngạc nhiên, y nhận ra Long Hạo Thần không có sử dụng linh lực, nhưng mỗi một kiếm đều hết sức chính xác, không một chút lãng phí hay dư thừa. Kiếm pháp ngay ngắn kín kẽ, đã có mấy phần trưởng thành, càng làm y tò mò là người trẻ tuổi này lúc trước trên đầu tường là thủ hộ kỵ sĩ trong đội, trụ cột vững vàng, nhưng bây giờ cầm song kiếm lại ra ngô giao khoai, biến thành bộ dáng chừng giới kỵ sĩ, khiến ông thầm tán dương. Thế nhưng lúc này đối thủ của bọn họ không phải là đám song đao ma hay ma tộc cấp thấp nữa, bởi vì thanh yêu kỵ ma kỵ nhĩ đã xuất hiện. Liệu rằng cả hai sẽ làm thế nào để đối phó với trụ ma thần thứ 70 sở hữu tu vi đỉnh cấp 8? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Đến đây thì cũng hết tập 60 Thần Ấm Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.